sớm trưa trơn đồng, non lá nghiêng nghiêng hoài sao thấy được mặt nàng đây. Sông đưa phù sa một kiếp long đong về miền Tây.
bao nhiêu người nhìn Úc nói thời buổi bây giờ mà còn mặc áo bà ba. Nhìn bên kia có cô nàng xinh quá, có mái tóc vàng mặc đồ cũng mô đen. Nhìn lại Úc đúng thiệt là hai lúa, Úc liền thay đổi theo kiểu đô thành. Bà con ai cũng ngắm nhìn Út, ôi ngỡ ngàng sao nàng dâu sắp cưới. Người yêu khẽ hỏi, ủa em là Út đẹp hả? Hay sao?